Chào các bạn. Summer is approaching and it's getting very nóng in Saigon. Do you have any plans for this summer yet? Do you fancy a beach holiday? Today, I'm going to show you a very pretty and mellow beachfront city in central Vietnam called Quy Nhơn. Okay, I'm going to show you a short clip about Quy Nhơn and things I did in my last trip there. Okay, your task is, while you're watching, listen for one single word that I use when I show you something, or when I list things, or when I give you an example. Okay, so listen out for that one word. One hint for you. It usually comes at the end of a phrase or a sentence. Okay, bắt đầu ha. Đầu tiên, thuê xe máy để đi vòng vòng chơi nè. Đây là xe máy bạn mình cho mượn nè. Quy Nhơn có nhiều con đường đẹp lắm. Và cũng ít người nữa. Nhưng mà có con bò nè. Xong rồi, các bạn đi tắm biển nè. Quy Nhơn có nhiều bãi biển đẹp lắm. Bãi Kỳ Co nè, bãi Quy Hòa nè, bãi Xếp nè. Xong rồi, các bạn đi bảo tàng nè, đi xem tháp Chàm nè, đi thăm làng Phong Quy Hòa nè, đi ăn hải sản nè. Rồi buổi tối đi surf bar chơi nè. Okay, did you hear the word? It was nè. Nè. Vietnamese has a lot of these little words. We call them final sentence particles. For example, remember just before when I say let's start. What did I say? I said bắt đầu ha. So this is a soft request, right? Let's start. So I can add the soft request particle ha at the end. Okay, so back to nè. When I want to show you something, or I want to draw your attention to something, this is the particle that I can use, nè. Okay, for example, oh, this is Kỳ Co Beach. Đây là bãi Kỳ Co nè. This is the bike that I borrowed from my friend. Đây là xe máy bạn mình cho mượn nè. Okay, or if I want to say, hey guys, look, I can say, các bạn nhìn nè. Okay. Another usage of nè is when you give examples. So after each example, you can add nè. For example, I said in the clip, you can do a lot of things in Quy Nhơn. Ăn hải sản nè. Đi tắm biển nè. Chạy xe máy vòng vòng chơi nè. So, that's how you use nè, either to show someone something or draw someone attention to something, or you can use it to say examples. So after each example, you add nè. Okay? One more thing about pronunciation. Nè has a vowel that requires a lot of effort to pronounce. So nè. But if you listen to the clip again, you will realize I many times didn't actually say an eh. Instead, I say an So what I said in the clip was na.
why is that? It is because nè doesn't carry any real or important meaning, and so when we pronounce it, we tend to weaken it. So instead of a very effortful we will just do more relaxed and lazy so na. Anyway, words like ha and nè, if you don't say them, people still understand you perfectly. But if you do, then you would sound more natural. So you can start paying attention to those words, and gradually you will get used to them, and then you can start adding them when you speak. Now, let's do some practice. I'll give you some sentences, and your job is to repeat them and then add nè. Okay, remember, if it's a showing sentence or drawing attention sentence, like this is or look at this, then add nè at the end of the sentence. Okay, and if it's a sentence with a lot of examples, then add nè after each example. Okay, you will have some time to do your job, and then I'll say the sentence again so you can check if you said it correctly. Okay, go. Đây là xe máy bạn mình cho mượn nè. Quy Nhơn có nhiều bãi biển đẹp. Kỳ Co nè, Quy Hòa nè, Bãi Xếp nè. Các bạn nhìn nè, có một con bò nè. Ở Quy Nhơn, mình đi tắm biển nè, đi ăn hải sản nè, đi xem tháp Chàm nè, đi vòng vòng bằng xe máy nè. Okay, giỏi quá. Alright, now you can go out, and when you speak to Vietnamese people, try to pay attention to, this word, nè, right? If you watch a travel video, you probably will notice that this word is used a lot. For example, this is a clip I take from a travel vlog called Khoai Lang Thang, and he uses this word nè a lot. Take a listen. Kia có khế nè, có xoài Đài Loan nè, có đu đủ nè, có khóm nè, có dưa lưới nè, ổi Đài Loan nữa. Ở đây có món hoành thánh chiên nè, một xíu tương ớt nè, tương đậu nè và đồ chua lên trên. Ở đây có cái Pikachu nè, là cider flavor, nghĩa là nước rượu táo lên men. Mọi người có thể thấy ở đây có cả chân gà, chân vịt, cánh vịt, cổ nè, đậu hũ nè. Chợ này thì chuyên về quần áo nè, từ hàng hiệu cao cấp cho tới hàng bình dân, cho tới hàng giả cũng có luôn. Did you hear it? Yeah? Okay, good. I hope this lesson is helpful, and I'll see you next time.